Theo một văn bản của Viện Kiểm sát Nhân dân quận 7, trích dẫn lại lời khai của bị can thời điểm bị bắt giữ năm 2017, Cự không thừa nhận hành vi dùng vũ lực với nạn nhân, cũng không thể hiện hành vi hiếp dâm hay dâm ô mà chỉ nói đến như một tai nạn, lóng ngóng nên té úp mặt vào vùng mông. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Liên quan tới vụ việc một du học sinh Mỹ tố cáo bị anh rể hờ xâm hại đang được cơ quan công an phục hồi điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ bị can Lê Phú Cự, sinh năm 1968, ngụ quận 1, để điều tra tội hiếp dâm. Nạn nhân là chị V.T. sinh năm 1993, là một du học sinh đang theo học ở Mỹ. Trước đó, phía Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phục hồi điều tra vụ án hơn một năm nay và đầu tháng 4 năm 2019 đã khởi tố bị can đối với Lê Phú Cự, nhưng đối tượng này đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chiều ngày 13 tháng 4, khi đang lẩn trốn tại một chung cư cao cấp ở quận 7, Cự bị cảnh sát khống chế, đưa về trụ sở để phục vụ công tác điều tra. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bị can Lê Phú Cự. Sự việc nói trên xảy vào năm 2015 và đã được Công an quận 7 khởi tố vụ án hiếp dâm, khởi tố bị can, ra lệnh bắt giam với Cự vào tháng 11 cùng năm. Thế nhưng một điều khó hiểu là Viện Kiểm sát Nhân dân quận 7 lại ra hủy bỏ quyết định khởi tố bị can. Vụ án sau đó cũng bị đình chỉ điều tra do hết thời hạn theo quyết định vào tháng 1 năm 2016 cho tới khi được phục hồi điều tra vào tháng 1 năm 2018 do có đơn tố cáo từ phía gia đình nạn nhân. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lật lại thời điểm Cự bị công an tạm giữ để điều tra vào tháng 11 năm 2015, theo văn bản số 49 Viện Kiểm sát P2 ngày 30 tháng 12 năm 2015 của Viện Kiểm sát Nhân dân quận 7 được báo Lao động đăng tải đã trích dẫn lại lời khai của nghi can này. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo đó, Cự không thừa nhận hành vi dùng vũ lực với bị hại, lời khai của Cự cũng không thể hiện hành vi hiếp dâm hay dâm ô mà chỉ là tai nạn, lóng ngóng nên té úp mặt vào vùng mông nạn nhân. Cự về phòng ngủ của mình thấy V. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Em vợ đang nằm ngủ, nên nảy sinh ý định dâm ô, lấy điện thoại chụp ảnh vùng mông của V. T và làm rớt điện thoại trên người V. T đang nằm ngủ, nên dùng tay chụp trúng người V. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. T và té úp mặt vào vùng mông V. T. Một dấu vết thương tích trên cơ thể nạn nhân V. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ảnh. Báo Lao động. Vụ án sau đó đóng băng bởi Viện Kiểm sát Nhân dân quận 7 cho rằng bản thân nghi can không thừa nhận hành vi phạm tội, ngoài lời khai của Cự không có nhân chứng trực tiếp nào khác, đồng thời V. Em họ T, người xuất hiện ngoài cổng nhà thời điểm xảy ra vụ việc, cũng không trực tiếp nhìn thấy sự việc. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong khi đó, theo điều tra, giữa năm 2015, chị T nghỉ hè nên từ Mỹ trở về Việt Nam để thăm gia đình. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chị T ở tại căn nhà ở khu dân cư Phú Mỹ, phường Phú Mỹ, quận 7. Được biết, ông Cự đã có gia đình, có quan hệ tình cảm với chị gái của chị T. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dẫn đến có hai con Trung và gia đình xem ông Cự là con rể trong nhà, ở chung tại ngôi nhà nói trên. Trưa ngày 6 tháng 7 năm 2015, chị T đang ngủ trưa tại một phòng trong căn nhà bỗng phát hiện có bàn tay sờ mó vào nhiều bộ phận nhạy cảm trên cơ thể mình. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Nữ du học sinh thức giấc thì thấy cự không mặc quần áo sờ mó mình. Hoảng sợ, chị la lên thì anh rể đè chị xuống giường hòng thực hiện hành vi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chị T chống trả đi lại cửa sổ phòng để kêu cứu thì đúng lúc này, NV là em họ chị T vừa về nhà, đứng trước cổng. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cự vội kéo chị T và nói với V là nhà cúp điện nên không mở cửa được. Chị T giằng co tìm cách thoát thân thì cự chụp lại uy hiếp dọa giết chị cùng cả nhà nếu như chị T. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel tiết lộ vụ việc nạn nhân T và vết thương trên cổ nghi do trong quá trình bị cự hiếp dâm. Nữ du học sinh hoảng sợ gật đầu rồi chạy xuống dưới nhà. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc này, V leo cổng rào vào trong nhà, cự lấy xe ô tô rồi đi ra khỏi căn nhà. Chị T sau đó đã nhờ bạn tức tốc đưa ra sân bay quay trở về Mỹ. Khi quá cảnh qua bên Hồng Kông chị T, bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đã gọi điện kể lại sự việc cho gia đình. Gia đình đã gửi đơn tố cáo hành vi của cự tới công an. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chị T cũng thông qua Tổng lãnh sự quán Mỹ gửi đơn tố cáo người anh rể hờ và trở về Việt Nam trực tiếp đi tố cáo về hành vi hiếp dâm, uy hiếp đe dọa giết người tới các cơ quan. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hiện phía cảnh sát đang tiến hành truy xét bị can, điều tra làm rõ vụ án.